Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ mời các bạn đi xem một cái thiết bị để bơm sình ở dưới sông lên đó các bạn. Đó người ta còn gọi là cái sáng thổi nha các bạn ha. Thì mình cũng giới thiệu với các bạn mình là ở tỉnh Kiên Giang, một trong những cái tỉnh cuối cùng của đất nước ở miền Tây Nam Bộ. Thì như các bạn đã biết miền Tây Nam Bộ là một cái vùng sông nước, rất là nhiều các cái hệ thống kênh rạch chằng chịt. Vì thế mà cái người dân của miền Tây Nam Bộ chúng tôi thì gắn bó với sông nước, và trong các cái hoạt động sinh hoạt đời sống thường ngày thì cái việc mà đào mương, đào kênh rạch thì là một cái hoạt động thường xuyên của cái đời sống người nông dân Nam Bộ. Cho tới ngày nay thì rất là nhiều những cái thiết bị cơ giới đã được phát triển. Tuy nhiên những cái thiết bị này thì đa số là do những cái người nông dân người ta sáng chế ra, như chúng ta vẫn thường quen gọi một cái tên rất là thân thương, đó là những cái kỹ sư chân đất. Thì như các bạn đã biết đó, là trước mặt các bạn là một cái dòng sông. Dòng sông này thì được chính phủ của miền Nam Việt Nam thành lập và múc cái kênh này là cái kênh đào nha các bạn ha, đào bằng thủ công. Thì như các bạn biết là sau cái biến cố 1954 thì chính phủ của miền Nam Việt Nam đưa rất là nhiều người miền Bắc di cư vào Nam, và được đồng bào miền Nam nhường cơm xẻ áo. Và từ đó chính quyền của miền Nam đã cho thành lập những cái khu gọi là cái khu tái định cư như bây giờ chúng ta hay quen gọi đó. Thì cái vùng này gọi là cái vùng Cái Sắn nha các bạn. Thì người ta cứ đào những cái kênh như vậy, cái kênh nọ tới cách cái kênh kia là 2 km, và cái chiều dài cái kênh này thì nó dài khoảng 12 km, từ quốc lộ 80 đi vào phía giáp với lại sông Tân Hội nha các bạn nha. Thì người ta quanh năm người ta gắn liền với lại các cái đời sống của họ với những cái kênh rạch. Thì việc mà họ có những cái thiết bị để đào, đầu tiên thì họ đào bằng tay, bằng len, bằng xẻng các bạn. Về sau này thì họ sáng chế ra nhiều các cái công cụ khác, trong đó có cái sáng gọi là sáng thổi như các bạn ha. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái sáng thổi do những cái người nông dân Nam Bộ của chúng tôi tự thiết kế, tự sáng chế ra những cái thiết bị rất là thô sơ, nhưng mà nó đem lại cái hiệu quả rất cao, nó giải phóng được cái công sức lao động của người dân. Thì hôm nay mời các bạn đi xem coi cái sáng gọi là cái sáng thổi nó như thế nào. Thì trước mặt các bạn là cái sáng gọi là sáng thổi đó các bạn. Những cái kỹ sư chân đất, nói theo một cái cách hết sức thân thương, là những cái người nông dân thôi. Họ đã sáng chế ra được một cái công cụ để mà thổi cái sình ở dưới lòng sông lên rất là hiệu quả nha các bạn ha. Thì nó có thể là múc ở mọi địa hình, họ chế ra và họ gắn ở trên một cái chẹt các bạn. Thì dưới các bạn thấy là có một cái máy đẩy nha các bạn ha, cái máy dầu để đẩy, rồi họ gắn cái thiết bị này trên một cái chẹt bằng sắt nha các bạn. Thì họ dùng cái cánh quạt rất là lớn rồi đặt ở phía trước, các bạn thấy không đó, các bạn thấy cái cánh quạt rất lớn đang là quay này các bạn đó, rồi người ta sẽ thả xuống sình, rồi cái cánh quạt lớn đó nó sẽ quậy cái sình cho lỏng ra, và nó có một cái hệ thống hút, nó hút lên và nó theo cái nó hòa quyện vào với nước, và từ đó họ đẩy lên. Thì nó có một cái lợi điểm là nó dẫn đi rất là xa các bạn. Người ta dùng những cái ống bằng vải, người ta đưa nó dẫn cái sình đó đi rất là xa, có khi hàng trăm mét cũng vẫn được đấy các bạn nha. Thì các bạn thấy không, là người ta gắn ở trên một cái chẹt như vậy, và người ta điều khiển ở trên. Thì các bạn thấy không, là cái sông này là người ta đang là tiến hành thổi. Thì người ta dùng để thay thế, vì ngày xưa người ta phải làm bằng tay, bằng rầu múc hoặc bằng len xẻng, thì bây giờ là người ta dùng để người ta vát những cái mương mà nó bị đầy hoặc là nó cạn quá không có sử dụng được, hoặc là người ta bơm sình lên để người ta lấp đìa, lấp mương. Thì các bạn thấy không, là người ta
dùng cái ống bằng vải nha các bạn ha, người ta dẫn ngang qua cái lỗ để mà người ta đẩy cái sình ở từ dưới sông lên. Thì các bạn thấy rằng là cái ống rất là lớn nha các bạn nha. Cái ống này bằng vải cho nên là mình có thể dẫn nó đi khắp nơi theo cái ý mình, len lỏi qua những cái kênh rạch hay là len lỏi qua những cái cây cối đều vẫn được hết, không có phức tạp như là sáng múc hay là bằng gầu múc nha các bạn nha. Gầu múc thì người ta có thể là phải cưa cây cối ở hai bên bờ sông đi rồi người ta mới múc lên bờ được, còn cái này thì không cần. Bằng các bạn thấy không, nó đi ngầm ở dưới sông, cái ống hút á, nó đi ngầm dưới lòng sông và nó quậy cái sình đó cho nó lỏng ra và người ta bơm lên cái ống bằng vải như thế này. Cái vỉ sắt là để cho xe nó chạy ngang qua nó khỏi cán vô cái ống đó các bạn. Cũng là những cái sáng tạo của người nông dân thôi, chứ mình chẳng có thấy một cái kỹ sư nào mà thiết kế những cái vật dụng gọi là những cái công cụ lao động thiết thực cho người dân hết. Đa phần là từ cái máy cắt lúa, từ cái máy đắp bờ hay là cái máy cắt cỏ, đa số là do những cái người nông dân mà qua cái công việc hàng ngày người ta lao động thì người ta sáng tạo ra các bạn. Chứ mình không có thấy những cái công trình nào của các cái kỹ sư mà có bằng cấp hẳn hoi mà sáng chế ra được những cái vật liệu gọi là những cái công cụ lao động để giúp đỡ người nông dân nha các bạn ha. Thì các bạn thấy đó, cái máy cắt cỏ thì người ta cũng dùng cái máy Honda, máy 2 thì để người ta chế ra cái cánh quạt rồi người ta đi cắt cỏ. Rồi cái máy cắt lúa ở đồng bằng sông Cửu Long đó các bạn thì cũng là do những người nông dân sáng chế ra. Hay là các bạn thấy là những cái máy sắc rau heo rồi cũng là người nông dân nha các bạn ha. Thì họ bơm này các bạn thấy không, là nó bơm lên, nó quậy cái sình ở dưới sông lỏng ra và nó bơm lên, nó theo nước nó lên. Các bạn thấy nhưng mà đằng sau này là một cái đìa rất là lớn các bạn, mà đã được hơn một phân nửa sình nó đã ngập lên bằng với cái mặt đìa rồi. Còn cái phần dưới này là các bạn thấy nó vẫn còn nước này nha các bạn ha. Thì các bạn thấy luôn là cái khu vườn này thì nó cây cỏ nó nhiều lắm. Nếu mà sử dụng sáng múc hay là sáng cạp á thì không có thể đưa vô tới đây được các bạn. Người ta chỉ có múc lên bờ thôi, rồi mình lại phải dùng xe để mình kéo vô trong. Còn cái này thì không có, mình đưa đến đâu thì cái ống người ta chỉ việc nối vào, người ta dẫn ra tới đó rất là thuận lợi các bạn. Vùng sông nước mà có những cái thiết bị như thế này thì giúp cho người nông dân rất là thuận lợi trong cái công việc mà vét mương vét máng cũng như là lấp ao đìa, hay là cải tạo vườn tược gì hoặc là người ta làm vuông tôm, người ta cũng múc bằng những cái thiết bị gọi là cái sáng thổi nha các bạn. Các bạn nên phân biệt với sáng thổi. Rồi sáng múc thì nó gồm cái gầu để nó múc đó. Sáng cạp thì nó có cái gầu gồm hai cái nửa cái gầu, rồi nó có một cái sáng cạp rất cao, nó đi ở trên bờ rồi nó cạp nó đưa lên. Các bạn thấy trước mặt các bạn là sình nó đang là thổi lên qua cái khe lá này, cho nên là các bạn nhìn không được rõ. Các bạn thấy không, là nước nó thổi lên, trong nước đó nó có lẫn với lại sình bùn lên rất là mạnh như các bạn nha. Chiếu lại toàn bộ cái cảnh bơm nước cho các bạn coi. Thì trong quá trình múc thì nó hay bị vướng rác các bạn. Thì cái anh mà chủ của cái sáng thổi này, anh đang là gỡ rác ra. Tại vì cái kênh rạch bây giờ nó ô nhiễm nhiều rồi chứ không còn như hồi xưa các bạn. Do dân số đông đó, rồi do cái ý thức của người dân, rồi họ sử dụng các cái túi ni lông nhiều đó các bạn, cho nên họ cứ thảy xuống sông rồi nó hay bị vướng vô cái cánh quạt, cho nên là anh nó phải xuống anh nó móc cái cánh quạt ra. Thì toàn bộ cái sáng thổi này nó dài khoảng 15 mét các bạn, rồi chưa tính cái chẹt nha các bạn ha. Một cái thiết bị rất dài để mà nó đưa xuống lòng sông, sông sâu nó cũng có thể đưa xuống được các bạn. Cái cánh quạt lớn ở trên nó là nó sẽ quậy đất cho nó lỏng ra, nó hòa quyện với nước và người ta hút nó lên thì nó sẽ đi lên theo với nước và nó theo cái đường ống nó đẩy lên rất là mạnh các bạn.
Các bạn hình dung ra không? Các bạn đi ngoài đường các bạn thấy người ta thổi cát từ dưới những cái xà lan lên bờ đó các bạn, thì cũng giống như cái hình thức như vậy đó các bạn. Tuy nhiên là cát đó thì nó không có rác rồi, mà nó là một cái chất gồm nhiều cái hạt nhỏ, cho nên là cái vấn đề đẩy lên thì nó cũng dễ hơn là cái sình này. Nhưng mà cái về mặt cơ chế thì nó gần giống như nhau các bạn. Cái này thì họ quậy cái sình ra cho nó lỏng ra, và họ dùng một cái máy công suất rất lớn nha các bạn, để họ hút nó lên. Mà cái thiết bị này á, thì mình khâm phục cái là do cái quá trình lao động mà người nông dân sáng chế ra, chứ không có phải là những cái kỹ sư mà có bằng cấp với hẳn hoi các bạn. Mà trước mặt các bạn là cái cầu như các bạn, hay cái cầu bằng sắt để cho người dân người ta đi lại đó, người ta không có cán vô cái ống, thì nó không có hư cái ống các bạn. Các bạn thấy là cái ống bây giờ nó đã xẹt lại rồi, do máy nó chưa có nổ lên. Đây là cái con đường lộ của Kinh 1 nha các bạn ha. Rất là khang trang sạch sẽ. Các bạn thấy không, là anh từ nãy tới giờ anh móc rác vẫn chưa xong các bạn. Các bạn thấy không, là cái hành vi của mình mà mình xả rác ra, mình không có biết bảo vệ dòng sông, thì các bạn thấy không, là nó ảnh hưởng rất lớn đến các cái vệ sinh môi trường, đến cái công việc đồng áng của chúng ta, cũng giống như là các cái sinh hoạt hàng ngày. Cho nên là cái vấn đề rác ở nông thôn đây cũng là một cái vấn nạn này các bạn. Ở ngoài chợ thì người ta có cái xe công trình đô thị người ta dọn rác, còn ở trong ruộng thì không có, cho nên là họ cứ giục đại ra sông. Cho nên chính vì vậy mà bây giờ đó, cái vấn đề ô nhiễm môi trường ở nông thôn nó còn nặng nề hơn là ở ngoài tỉnh thành các bạn. Ở tỉnh thành thì người ta còn có công ty vệ sinh, người ta đi dọn dẹp, còn ở dưới quê này người ta cứ giục đại ra các bạn, rất là ô nhiễm. Rồi các bạn thấy không, là đằng sau là cái máy đẩy nha các bạn ha. Người ta cũng sử dụng máy dầu để người ta di chuyển các bạn, và người ta có thể sống ở trên cái chạc này được luôn các bạn. Người ta đi làm khắp nơi, ở đâu kêu có nhu cầu thì người ta chạy cái chạc này đi. Rồi có khi là gia đình, những cái người làm công đi theo, người ta cũng sống trên cái chạc này giống như là trên một cái gia đình mình vậy các bạn. Tội nghiệp cái anh chủ này, anh móc rác ra nãy tới giờ chưa xong các bạn thấy không. Các bạn thấy cái cần, cái ống hút của nó rất là dài các bạn, khoảng 15 mét. Và khi mà nó hút đó thì người ta sẽ điều khiển để cho cái dàn này nó chìm xuống lòng sông. Và cái cánh quạt lớn như vậy đó các bạn, cái bầu đó là nó dính rác, ướm độ nó là trong cái đó cánh hả? quạt nó phải từ 1,2 m đến 1,5 m bác các bạn, rất là lớn. Và nó mới cái hệ thống máy nó có một cái trục đi xuống và nó quay, Chứ ở nó cái cánh đánh quạt cho nó đâu cái sình nó có dính nha. lỏng ra, rồi nó hút theo ống nó đi lên. Thì các bạn thấy không, là ở cái người dân Bây giờ mình có chế ra cái đồ lược được không anh? rất là nhiều các cái công cụ các bạn, cái công cụ mà cho tới ngày nay dù là khoa học đã tiến bộ rồi, nhưng mà các cái công cụ đó vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay. Chưa có thể nào mà có một cái công cụ tiến bộ nào thay thế được. Điều đó chứng tỏ rằng cái óc sáng tạo của người miền Tây Nam Bộ chúng tôi hết sức là phong phú, và có rất là nhiều kỹ sư được học qua trường lớp bài bản hẳn hoi, được đào tạo tử tế, nhưng mà họ lại không có những cái đóng góp thực tế thiết thực cho cái công cuộc mà đồng áng của chúng tôi, hay là trong cái đời sống hàng ngày cũng vậy. Đa số những cái vật dụng, đặc biệt là những cái thiết bị lao động, đều do những cái người nông dân một nắng hai sương, mà các bạn hay dùng cho một cái danh xưng rất là thân thương, đó là những cái kỹ sư chân đất chế tạo ra thôi các bạn. Thì các bạn thấy không, đây là anh đã dọn dẹp xong rác và anh đã ngồi vào phòng điều khiển nha các bạn ha. Anh sẽ ngồi vào cái bàn điều khiển. Thì cái bàn này nó rất là nhiều các cái cần nha các bạn, các cái cần điều khiển giống như các cái cần số mà các bạn thấy ở như trên các cái xe lu hay các cái xe công trình nha các bạn. Và
anh sẽ điều khiển từ cái sự lên xuống của cái ống hút, rồi cái tốc độ quay của cái cánh quạt Đang là quay đó, rồi cái khả năng mà đẩy cái dòng nước nó đi xa hay gần thì do có một người điều khiển thôi các bạn. Do cái ánh nắng nó bị chói cho nên là các bạn không có thấy được, và tôi cũng không có xuống tới tận dưới đó để quay cho các bạn xem được. Thì cái này là các bạn cũng hình dung ra là cái bảng điều khiển nó nhìn rất là hiện đại các bạn, giống như là trên một cái xe cơ giới chuyên nghiệp mà ở các cái công trình ở ngoài thành thị các bạn vẫn thấy đó các bạn. Mà ở đây có một người thôi đó, các bạn thấy cái cánh quạt nó bắt đầu quay, anh đang để máy rồi các bạn ha. Đó, rồi bây giờ người ta thả xuống theo cái độ sâu của cái dòng sông nha các bạn, cái mương cái đìa, thì người ta sẽ điều khiển để cho cái cánh quạt nó xuống sâu hay là cạn để mà ta hút. Thì lúc đó là toàn bộ cái sáng gọi là cái sáng thổi mà các bạn đang là được chiêm ngưỡng. Vài cái nét giới thiệu sơ lược để cho các bạn thấy. Và các bạn yêu mến kênh của chúng tôi, xin các bạn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ cho kênh của chúng tôi được phát triển. Xin kính chào tạm biệt các bạn.